Ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Trung, Nguyen D.I.Y. Và trong video ngày hôm nay thì Trung sẽ unbox hai chiếc ghế Techcom và tự tay mình lắp ráp luôn. Hàng mới về, bây giờ Trung sẽ unbox và làm cho các bạn xem. Thì đôi khi một trong những cách xả stress đó là lắp ráp những cái thứ này. Thật ra Trung không có giỏi lắp ráp lắm ba cái vật dụng trong nhà, nhưng mà đôi khi đàn ông mà thích mày mò mấy cái thứ mà kiểu đồ công nghệ hay là mấy cái vật dụng trong nhà ấy, đó là một cách hay, một cách xả stress. Ok, let's go. Ok, hello các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Trung, Nguyen D.I.Y. Và video mấy ngày trước thì Trung đã quay cho các bạn xem cái quá trình mà
Trung tự lắp ráp cái chiếc ghế công thái học ha, ghế công thái học chứ không phải ghế thái công chứa tiền mua. Ok, thì hôm nay người ta vừa mới giao tiếp hai cái bộ bàn, giờ Trung sẽ tiếp tục quá trình lắp ráp nó tiếp. Các bạn thấy không, nói chung là gọi là do it yourself á, D.I.Y, mình cứ tự làm hết, rồi sau đấy mốt Trung sẽ set up cái khu vực này làm cái khu vực ngồi làm việc của Trung, và các bạn xem coi từng bước hình thành nên cái phòng mà Trung ngồi Trung làm việc như thế nào ha. Ok, let's go.